Xin chào tất cả các bạn. Nếu hữu duyên mà các bạn xem được video này thì đây là một thông điệp mà vũ trụ muốn gửi đến cho bạn. Bạn sắp tới đây cùng người ấy có thể vượt qua được cái sóng gió và biến cố mà hai bạn đang phải đối mặt bây giờ. Sóng gió biến cố này sẽ nhanh chóng qua đi. Các bạn sẽ yêu thương, trân trọng và dành tình cảm sâu sắc cho nhau nhiều hơn. Từ đó tạo nên một gắn kết không thể tách rời. Để điều này sớm xảy ra thì chúng ta hãy cùng sử dụng luật hấp dẫn, sử dụng những cái câu khẳng định này để có thể biến thông điệp vừa xong sẽ trở thành hiện thực càng sớm càng tốt nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió.
Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự
đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông. Và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông. Và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông. Và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông. Và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn.
Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ. Sóng gió và biến cố của cuộc tình của chúng tôi đang qua đi. Sau tất cả, chúng tôi yêu thương nhau nhiều hơn. Sau tất cả, chúng tôi trân trọng nhau nhiều hơn. Sau tất cả, tình yêu thực sự đã chiến thắng mọi biến cố, mọi sóng gió. Sau tất cả, chúng tôi đã chiến thắng thử thách. Chỉ còn lại tình yêu, sự thấu hiểu, cảm thông và tình cảm sâu sắc này phát triển ngày càng sâu đậm hơn. Xin cảm ơn vũ trụ, xin cảm ơn Thượng Đế đã cho chúng con cơ hội để tạo nên những nhân duyên tốt đẹp hơn, để cùng nhau xây đắp một gia đình, một tình yêu lâu dài và bền vững. Mọi sóng gió đã qua đi, chỉ còn tình yêu ở lại, ngày càng gắn kết nhiều hơn, sâu sắc và không thể tách rời. Xin cảm ơn Thượng Đế, xin cảm ơn vũ trụ.